Chỉ có 3 nhóm sẽ được tiến vào vòng chung kết. Và trong tối ngày hôm nay sẽ có 2 nhóm rời khỏi khu vực sàn đấu. 2 nhóm bị loại. Báo ngoài các giám khảo hiện tại là giám khảo Diệp Lâm Anh và Harry Won, một giám khảo mới sẽ tham gia với tư cách là người kế nhiệm của giám khảo Bute. Và đó chính là Nux Wexy. Số điểm mà giám khảo Nux dành cho SS Warriors sẽ là 78 và giám khảo Wexy 65. Nhóm Oops đã đánh bại nhóm SS Warriors và vươn lên xếp hạng 1 về tổng điểm của ban giám khảo. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với số điểm còn lại của giám khảo Harry Won và Wexy dành cho nhóm FED. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với số điểm còn lại của giám khảo Harry Won và Wexy dành cho nhóm FED. Số điểm của giám khảo Harry Won sẽ là 85 điểm và Wexy 78 điểm. Wexy chấm đắt nhờ. Hơi uổng. Mình hy vọng là Fred kiểu sẽ làm tốt hơn á. Tổng điểm của nhóm FAD là 337 điểm. 어렵다 이거. 이건 좀 어렵다. Nhiệm vụ siêu đội hình này thì có thể là các bạn đang giải quyết ở mức độ khá là an toàn. Khán giả và kể cả giám khảo cũng đang hy vọng và đang trông chờ hơn ở FPD bùng nổ hơn. Có nghĩa là thấy một cái màu sắc khác ở FPD. Thì hiện tại ở trong cái showcase này thì các bạn đang thể hiện những cái gì mà tốt nhất từ trước đến nay của các bạn ấy. Cho nên là Diệp Lâm Anh mới đang nói rằng là nó vẫn an toàn. Vũ đạo quan trọng nhất là nó là ngôn ngữ mà, ngôn ngữ của cơ thể mà. Thì bây giờ cho dù là người nước ngoài người ta xem cái clip này á, thì người ta không biết nội dung bài hát là gì, nhưng mà người ta nghe giai điệu và người ta nhìn cơ thể và người ta nhìn cái thần thái, thì người xem người ta phải cảm nhận được cái chủ đề mà họ phải muốn nói ra. Ngôn ngữ hình thể. Đúng rồi, ngôn ngữ hình thể mà. Nếu mà nói về cái chủ đề là phụ nữ tự đứng lên quyết định số phận của mình thì ở khúc nào ta? Ở khúc nào thể hiện cái đúng cái cảm xúc đó ta? 이게 메가의 매력이 저는 개인적으로 구성이랑 컨셉이랑 춤의 합이 맞으면 진짜 소름이 끼칠 정도로 그 감정이 든다고 생각을 하거든요. 근데 뒤로 갈수록 줄바꾸기 너무 바빠 사람들이. 그래서 동작도 더 잘 안 보이는데 마지막 엔딩 브레이크 댄스 구간에만 달리다 보니까 거기서만 춤 잘 춘다 끝 이렇게 되는 것 같아요. 저는 그리고 스페셜 댄서로 쓰신 신? 그분을 쓴 것도 저는 조금은 아쉽다라고 생각을 합니다. 냉정하게 얘기하면 신을 위한 메가 크루가 돼버린 것 같아서 신이 등장해서 혼자 튀었다가 나가버리고 저희한테는 그런 아쉬움만 남아버린 그런 게임이 된 것 같아서 전략을 잘못 짜지 않았나. 조금 아쉬운 메가 크루였습니다. Mình thấy cái FPT có thể làm hơn nữa. Mình thấy cái bài của FPT không đã lắm. Có thể xem bài Mega của mọi người có phần an toàn, nhưng mà họ vẫn đang làm tốt những gì họ có, họ vẫn phát huy được thế mạnh. Đấy chính là việc xử lý các động tác rất là gọn, việc biểu cảm khuôn mặt này, và cái phần xử lý âm nhạc của mọi người cũng trong mức an toàn. Với cách biệt 46 điểm so với nhóm Oops, tổng điểm ban giám khảo của nhóm FAD hiện tại đang đứng ở vị trí thứ 2. Nó không được như mình mong đợi. Khi mà xem xong mình cũng cảm thấy hững. Jack ơi, nhìn em đăm chiêu và suy nghĩ lắm. Thực ra là hiện tại thì em sau khi xem xong clip thì em cảm thấy rất là biết ơn tất cả những người đã giúp bọn em trong cái thử thách lần này. Em muốn gửi lời cảm ơn đến chương trình nữa. Tất cả những người trong ekip đã làm cho bọn em một cái clip rất là đẹp, và em biết là mọi người cũng rất là vất vả để bọn em có được một cái clip như thế này. Bây giờ bọn em chỉ muốn cảm ơn mọi người ạ. Cảm ơn tất cả mọi người, tất cả những dancer đã support bọn em và chương trình ạ. Và cũng cảm ơn nhóm tụi em cũng đã rất là chăm chỉ để tạo nên một cái phần trình diễn rất là hoành tráng vừa rồi. Và nhóm FPD đã đứng đầu trong cuộc bình chọn công khai toàn cầu tại nhiệm vụ K-pop. Nhưng mà lần này với số điểm này thì em cảm thấy như thế nào? Mình có hài lòng không?
với số điểm này thì cũng hơi tiếc một chút ạ. Và nó chỉ mới là số điểm của ban giám khảo thôi. Còn một chút xíu nữa sẽ là số điểm bình chọn của khán giả. Em nghĩ sẽ có sự thay đổi lớn trong thứ hạng không? Em hy vọng là có. Hy vọng đúng không ạ? Yeah. Cảm ơn Jack của nhóm FPD rất là nhiều. Chúng ta sẽ biết được kết quả chung cuộc sau ít phút thôi. Nhưng ngay sau đây chúng ta còn tới 2 nhóm chưa biết được số điểm của ban giám khảo dành cho mình. Cái nhóm nào đây? Ok, và nhóm tiếp theo sẽ được công bố số điểm từ ban giám khảo sẽ là Hà Nội Is Girls. Và với phần trình diễn của nhóm Hà Nội Is Girls, giám khảo Nux đã cho các bạn số điểm là 84 điểm. Toàn ơi, về quê thôi. Sao nó giảm dần biết là sao? Quá thất vọng vì không nghĩ rằng nhóm mình có thể bị thấp điểm như vậy. Chúng ta còn 3 số điểm nữa lận. Và chúng ta sẽ biết được những số điểm đó sau khi xem phần trình diễn của nhóm Hà Nội Is Girls. 그냥 나는 큰 이변이 없는 이상 이 팀이 1위를 하게 되지 않을까라고 조심스럽게. 뭔가 다 떠나서 그냥 에너지가 너무 바로 와닿고 잘해요. Đây là các chị còn chưa được xem hết bài của chúng mình. Ngồi đấy, chưa xem hết bài đấy. Được 1/2. Ôi không, mà áp lực lắm. Không áp lực đấy, áp lực đấy. Áp lực chứ. Top 1 áp lực lắm. Lia Kim và One Million cũng đã đánh giá là bọn mình có thể được hạng nhất rồi. Nên là bọn mình cũng rất là tự tin về bài của bọn mình. Rồi mọi người ơi, mình sẽ làm bắt đầu từ đoạn 7, 8, 1 nhá. Rồi đếm rất chậm này. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, đi. 5, 6, 7, xuống. Rồi mọi người dừng cái hình này này. Chị Jin vào trong một bước nữa. Một bên này đang lục này. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. Ngoài việc chuẩn bị kỹ càng ra, bọn em còn có những cái concept và những cái điều bất ngờ khác ở trong cái bài Mega Cool nữa và chắc chắn là mọi người sẽ thích. Rồi đội thể dục chuẩn bị này. 5, 6, chạy, vô. Nhịp 4 mở chân. Chưa? 1, 2, 3, xuống luôn. 5, 6, 7, giữ. Ok anh em, let's go. Let's go. 1, 2, 3. Trong nhiệm vụ siêu đội hình lần này, Hà Nội Is Girls sẽ làm cho tất cả những đội khác liêu siêu. Hãy chờ đó. Mọi người ơi, bây giờ mình sẽ vào cái đội hình đầu tiên luôn nhá mọi người nhá. Chị ơi, mình cứ fix ánh sáng đến đâu thì bọn em đi đội hình đến đấy nhá. Chị ơi, đoạn này sẽ có một bạn bê em lên cao, nên là cái ánh sáng đấy nó sẽ chéo qua người em ở trên cao. Bây giờ thử bê này. Ok, bây giờ mình sẽ xem lại từ đầu này. Và mọi người để ý là đội hình nhá. Để ý đội hình này. Này mọi người nhớ dừng. Hết nhạc mới sụp xuống. Hết nhạc cái tay mới xuống. Đừng bị xuống sớm. Không lấy đà. Chị Envy là một người rất là cầu toàn và có một cái góc độ quan sát rất là bao quát luôn ấy ạ. Đấy là một điều rất là cần thiết trong một cái bài mà nó nhiều người như vậy. Rất là respect điều đấy từ chị Envy. Các bạn hỗ trợ những người dancer đã xuất hiện trong cái bài Mega Cool lần này. Mọi người đều rất nỗ lực và mọi người dồn hết tâm huyết của mình vào từng cái bước nhảy. Và khi mà hôm qua sau khi mọi người xem lại playback ở trên buổi duyệt thì có những người đã nói với mình rằng là anh nhảy xong anh suýt khóc. Và mọi người rất xúc động bởi vì lần đầu tiên mọi người tham gia một cái đội hình nó gọi là siêu đội hình như vậy. Và cũng như là những cái dancer trong đấy mọi người rất tâm huyết, mọi người rất đam mê. Mà mình nhìn trên mắt mọi người rất là hạnh phúc. Và mình cũng hạnh phúc vì điều đấy. Legendary Performance Crew, Hanoi X Girls.
lợi. Thì cái này đúng giá bao nhiêu? Thì cái này đúng giá bao nhiêu? Cả lớp vào bài aerobic nào. Nhún chân luôn đi. 5, 6, 7, mở tay luôn. 1, 2, 1, 2. Nhún chân luôn đi. 5, 6, 7, mở tay luôn. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Cả lớp thẳng gối nha. 2, 2, 5, 6, 7, chuyển ép ngực. Hà Nội thứ 7 áp phích vòng 7, nhiệt độ tăng nhanh làm sân khấu nóng chảy. Game on cả đội bất tới lại phải chất áp cái giải nhất này. Xinh gái lên sóng cứ phải gọi là cuộc chơi càng chơi là càng tuyển. Cứ như tên lửa cả đội phóng về đích. I'm on my way, Người Hà Nội xinh là phải chất. Thầy. Mẹ tới. Now it's time to dance. Yo, we are X girls. We are next and iconic. Power girls, we can bounce away. Dance is life, never tell to quit. Look, here we go, the beast. You don't know what it means. You should know what it means. We are X girls. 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 Come to fight. We are next and iconic. We are X girls. That's our dance style. Come to fight. Bọn mình đã làm hết sức của mình và bọn mình nghĩ đây là một bài mega cool mà bọn mình không thể làm tốt hơn được nữa. Mình tự hào với tất cả mọi người. Bài Mega Crew lần này thì bọn em chỉ có một sứ mệnh duy nhất là cho mọi người biết những cô gái Hà Nội chơi với âm nhạc như nào và nhảy trên sân khấu như thế nào. Đấy là cái sứ mệnh của bọn em. Và cái bài Mega Crew lần này thì bọn em muốn cho mọi người thấy được những cái âm thanh của Hà Nội. Nó sẽ là những cái tiếng như kiểu là ai bánh khúc nóng đi, hay là ai ngô nướng nào, hay là những cái buổi sáng khi mà các cô tập aerobic ở trên bờ hồ này kia đấy. Hít thở nào. Thở 1, 1, 2, 2. Cả lớp thẳng chân này kia đó. Vâng, và run quá. Em nghĩ là tiết mục của bọn em là giải trí nhất từ nãy đến giờ và đem lại cho mọi người những tiếng cười xóa tan cái bầu không khí này để mọi người có thể thư giãn và giải trí một chút. Nhưng mà về khía cạnh chuyên môn thì bọn em cũng đã thể hiện và khẳng định được màu sắc của Hà Nội X Girl. Và Kiều cũng thấy nó điều đó rất rõ qua cái phần trình diễn vừa rồi của tụi em.
Và hình như trong nhóm khi cũng thấy một người cũng khá là đặc biệt xuất hiện, đó là trưởng nhóm Việt Đen đúng không? Dạ vâng, anh Việt là một người cổ vũ tinh thần cho bọn em rất nhiều. Và anh Việt đã hoàn toàn tin tưởng để bọn em có thể cùng nhau hoàn thành cái bài Mega Crew lần này. Và là một chỗ dựa tinh thần rất lớn cho năm bọn em. Yeah. Và cảm ơn năng lượng rất là vui vẻ và mạnh mẽ vừa rồi đến từ phần trình diễn của các em. Đây mới là lúc chúng ta sẽ tiết lộ số điểm còn lại. Mình có một niềm tin mãnh liệt rằng bài Mega Crew của Hà Nội X Girl sẽ phải xếp thứ hạng cao. Số điểm của ba vị giám khảo 80 điểm, giám khảo Harry Won 80 điểm. Mình có 2 điểm. Tổng điểm của nhóm Hà Nội X Girl là 326 điểm. Đây là điểm đến từ ban giám khảo. Nhưng cuối cùng thì đời không như là mơ, giấc mơ không có thật. Không ngờ mọi người lại thấy bài mình chỉ được như thế thôi. Và mình đã mong chờ cao hơn. Mình thứ nhất chị ơi. Số 2. Không biết được. Mình được bao giờ rồi. Tụt dần thế. Tụt dần nhở? Tụt dần đấy. Tụt dần đấy. Sợ nhóm mình lắm luôn ý. Sợ nhóm mình thấp nhất. Thứ mấy đây? Thứ 3. 리더님을 제가 개인적으로 되게 잘 봤어요. 항상 방송으로. 근데 이번에도 너무 잘하셨어. 그러니까는 와 눈이 너무 가고 에너지가 안 딸려. 맞아. 에너지가 끝까지 가는 게 저는 같은 여자로서 너무 리스펙해서 박수 쳐드리고 싶고, 그리고 구성적으로 하나 좋았던 구간은 이제 끼 마킹하면서 위에서 탑으로 쏘잖아요. 저는 그때부터 좀 흥미로웠던 것 같아요. 그래서 그 구간에서 정말 잘 잡았다. Điệu nhảy sôi động với những âm thanh Hà Nội, thực ra là nó đang không hiệu quả nhá, đang không hiệu quả. Mà ngay đầu phần mở bài á, là các bạn chỉ có khoảng độ được 2 giây đầu là cái cảnh đạp xe, xong là nó dồn ngay từ đầu luôn, làm cho mình cảm giác kiểu Từ đầu tới cuối luôn là nó không biết là còn đủ sức để mà nhảy tới cuối bài không á, kiểu thế. Tức là nó không có cái đoạn mở nó dẫn dắt một xíu, mà ngay đầu tiên là đùng ngay từ đầu luôn. Cảm giác là cả một cái showcase nó không có điểm thở, nó không có một cái điểm nào để thở luôn. những cái bài hát đi cũng quá tham, chọn quá nhiều bài mà nó bị cut giữa chừng, mà mình thấy là ủa lấy là nó bị cut mà nó tự nhiên bắt đầu một cái âm nhạc này hả? Cái phần là khách mời cũng quá đông, nhưng mà nếu mà thật sự tôn được khách mời và nó một cách hiệu quả chưa, cũng chưa luôn. Đây là dạng kiểu như là một cái lỗ thập cẩm mà nó chưa có thấm vô. 그 노래가 조금 애매하다라고 했는데 그것도 어느 정도 동의는 하지만 어쨌든 무대 컨셉 자체는 특징적인 소리로 자신들을 표현하는 거기 때문에 베트남 언어를 잘 모르고 가사를 모르는 저한테는 조금 흥을 더 즐길 수 있게 만들었다, 보는 사람들을. 뭐 동의하는 부분은 이제 에너지가 제일 셌다, 제일 진짜 악이던 그게 진심이던 너무 세게 해줬고, 또 각자 멤버들의 캐릭터가 제일 잘 드러난 퍼포먼스였던 것 같아요. 표정도 하나 안 잃고 뭔가 춤에 집중을 끊기지 않는 선에서 캐릭터들을 잘 가져가려고 했었다. Là những cái mà các bạn ấy đã từng làm rồi lắm, bởi vì khi mà mình xem xong thì nó cảm giác là nó bị hơi trôi tuột đi. Hà Nội X Girl chưa thoát ra được cái màu đó và phát triển nó thêm nhiều khía cạnh hơn nữa. Nếu mà một cái màu mà mình cứ giữ hoài mà mình không thể nào mà mình phá nó ra được thì tất nhiên là mình sẽ tới một lúc mà mình sẽ bị đứng lại. Và với cách biệt 11 điểm so với nhóm FED, tổng điểm ban giám khảo của các bạn hiện tại đang ở vị trí thứ 3. Envy ơi, với số điểm này và thứ hạng này, em cảm thấy như thế nào? Em nghĩ đây là một điểm số nguy hiểm dành cho bọn em. Nhưng mà không sao hết, bọn em sẽ chiến đấu đến phút cuối cùng và cho mọi người thấy một chiến binh của Hà Nội X Girl là như thế nào. Rồi, cảm ơn nhóm Hà Nội X Girl rất nhiều. Như vậy thì chúng ta cũng đã công bố xong số điểm của nhóm Hà Nội X Girl. Hiện tại chỉ còn một nhóm nữa thôi. Mang số 2 không Nguyễn? Mang số 2. Và đối với màn trình diễn của nhóm Soulfire, giám khảo Nux để dành cho nhóm là 82 điểm và số điểm đến từ Waxy 78 điểm.
Thấp rồi. Thấp rồi. Đã sẵn sàng coi phần trình diễn của nhóm mình chưa nào? Sao nhóm có vẻ rút lại thành mọi người đang nép sát vào nhau? Chúng ta hãy cùng đến với phần trình diễn của nhóm Soulfire. Rồi, bung ra này, chuẩn bị này. Ngã này, bỏ nhịp 1, 2. 1, 2 ra 3, 4, 5, 6, stop. Rồi đi, Minh Nga đi. 1, 2, 3, 4, tương tác với nhau. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Còn có 4 ngày tập thôi. Bọn mình gần như đã thay đổi gần như một nửa phần bài của mình. Thay đổi từ đoạn chìm đó luôn cho tới đoạn dây của Mỹ Anh cũng phải sửa hết luôn. Hôm trước là bọn mình cũng có sửa đoạn của một vài người rồi, và cụ thể nhất là khi mà sửa cái đoạn của Manh thì Manh cảm thấy cũng bị cảm xúc ấy. Cũng bị cảm xúc khá là nhiều. Đấy không phải là em khóc nữa rồi, là người khác khóc rồi. Không chịu nổi. Mình đã khóc đấy, sự thật là mình đã khóc. Khi mà mình làm một đoạn đấy thì chúng mình đều mong muốn là có thể hiện thực hóa được cái phần ý tưởng của chúng mình ra, nhưng mà nó rất là mang nhiều yếu tố khách quan. Bây giờ cái hướng mà em chọn là ngã ra ấy thì em đã nhìn thấy rồi đấy. Là em đã hình dung được cái đấy rồi. Là bây giờ bọn em chỉ cần chốt là ngã hay không ngã thôi thì mình sẽ tính được cái phương án tiếp theo. Khi mà mình sửa một cái bài mà nó bị phải thay đổi đoạn của một người nào đấy nhiều quá thì các bạn ấy chắc chắn là sẽ cảm thấy hơi bị tổn thương một chút. Nhưng mà đối với mình thì đấy là một cái bắt buộc phải làm, và nó là vì mục đích chung. Thì chị Mai cũng đã giải thích cho bọn mình, không phải là vì đoạn đấy của chúng mình làm không hay, để mà thực hiện được trong một khoảng thời gian chúng mình tập ngắn thì nó là bất khả thi. Chứ là kiểu chúng mình cứ phải đổi đi đổi lại cái đoạn ý tưởng của mình, cũng như là thay đổi liên tục, và ngày nào cũng kiểu phải thay đổi ấy, sẽ khiến cho chúng mình rất là áp lực về cái đoạn đấy. Mình nghĩ là trong lần làm cái vòng Mega Crew này ấy, thì mình đã thấy được một điểm kiểu đặc biệt hơn của chị My Anh, đó là chị đã biết cương và biết nhu khá là hợp lý trong mọi thời điểm. Thế chốt giữ thang đi chị. Giữ thang hết rồi. Giữ thang không ngã là được. Giữ thang nhưng không ngã thôi. Rồi không ngã thì là làm như kiểu Minh Nga bóng đúng không? Khuỵu xuống rồi và làm cái kiểu xong làm bay. Cảm giác kiểu như này. Đúng rồi. Kiểu khó thở đó. Phù Trang đâu rồi không biết. Thì đấy mông lung hoang mang, vẫn theo một cái vibe kiểu đau và tỉnh dậy. Đúng. Nhưng mà nó không nằm nữa rồi. Rồi chú này. 5, 6, 7, 8. Bùm bùm chát chát đùng đùng nhìn. Bùm bùm chát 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 nhìn tiếp. 1, 2, 3, 4 ở 5 ở 6. Chát đùng đùng lên. Burn on the way. Đùng đùng. Không chạy lên à? Burn phải lên rồi. Một chân trước, xong bước chân kia luôn. Nó không có reset như này mà lướt luôn, đúng không? Mình sẽ cố gắng là sửa và làm cho cái phần đấy nó hay hơn, nó tốt hơn. Mình nghĩ là mình sẽ phải push mọi người lên rất là nhiều, là cái năng lượng nhảy. Từng người một ai cũng phải diễn được, và ai cũng sẽ phải nhảy toát ra được một cái năng lượng như nhau. Ghi hình chưa? Ghi hình rồi đấy. Top nào? Top 5 lý do các bạn không nên chọn mình làm gì ơi. Tinh thần rất là vui, kiểu có những người tập với nhau từ lâu rồi nên là gặp nhau là cảm giác kiểu đây rồi, cuối cùng cũng được nhảy với nhau, cũng được cuối cùng cũng được cùng nhau thi bài thi này, nên là mình thấy vui lắm luôn, rất là vui. Sophia cái gì? 3, 2, 1 Sophia nhá. 3, 2, 1 Sophia. Ok, lại lần nữa đoạn này đi. Sao đội hình nó đẹp hẳn đấy. Cảm giác nào tổ tiên mách bảo. Cảm giác là tùng tùng chát, tùng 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 chát, đùng đùng chạy chạy burn on the way, tùng tùng 1, 2, 3, 4, 5, 6 tưng từ từ. Ok, hình này đẹp rồi đấy, hình này đẹp đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nhìn.
Đứng xa nhau quá. Sát nhau quá. Đấy, bình thường làm không sao, lên đây làm đấy. Học tài thi vận rồi. Có sao không? Thử đã. Không, bây giờ mọi người cứ nhảy nhá. Không sao nhá. Cố lên. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 đèn, 1. Lâm bị chùn à? À, tách sân vì ấy hả? Lên trên đi. Lên trên ý. Nó áp vào đây, áp vào cơ tay này. Nó sẽ bị người bác sĩ đau. Người bác sĩ Điệp. Nó phải chắc vào. Nó phải chặt vào, em không chịu được. Không nhảy được lên á. Phải như này, không được lỏng đâu, không phải là ấy đâu. Chắc chắn luôn. Em lấy cái cổ tay em có ổn không? Còn chườm đá hay là xịt lạnh gì không? Không được. Không, sau lưng. Em vừa bảo đổi là còn đấy, ok. Các bạn phụ công mà đã hỗ trợ bọn mình trong vòng Mega Crew vừa rồi đều là anh em của mình hết. Đều là trong nhóm và những người rất là thân thương đối với mình. Nên là nói bằng lời cảm ơn thì mình không thể nào nói hết được. Nên là mình rất là muốn ôm mỗi người một cái. Các bạn ấy đã hiểu được là cái style và hiểu được là cái mà SoFi muốn truyền đạt, mặc dù là ít nhá, nhưng mà mình cảm nghĩ là mình thấy là mình đã có được những cái dancer rất là gọi là chất lượng về mặt tinh thần. Với các bạn rapper ấy, thì thực ra là mình muốn gửi một cái lời gọi là cảm ơn chân thành nhất luôn, biết ơn vô cùng. SoFi thật sự là cố lên, phải top 1. Burn all the way. So fire. We got so fire. Yeah. Mới vô à, nóng rồi đó. Ôi, em biết là hình tượng nào rồi. Cái gì? Chú lính cứu hỏa. Phải. Cứu hỏa. So fire. You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the back to the floor to the couch. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the show. Part 2, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power. You on my don't need no time watch. How I got babe, need you every darky spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the back to the floor to the couch. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make the child. Ê, báo dây nào. Ê. In the end, we gon' make the child. Then we gon' hit the show. Part 2, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot. This sound like Argentina. Had to fix my demand. Let's go. No, they don't want me breathing. Still I rose like. Got on 3G. Looking like Jay-Z and Yeezy. Yeah, so far from conceited, but how can I be the? Turn my wrist on like I'm Ben 10. Yeah, these rappers think they doing son, I'm not a fan. I told my dad today, he said it's all pretend. I got back in my bed, now I got my heart no barging in. From the I got Nhảy đều nhiều nhờ. Bầu rất dài. Nhưng mà nhảy đều nhiều nhờ.
my pocket spot. Time what? I don't know how. Time what? I don't know how. Time what? Hay quá. Hay quá. I don't know how. Time what? Burn all the way. Ôi, nối vào nhau ấy. S đó. Burn all the way. Vừa rồi là phần trình diễn của Soulfire. Sao xem xong phần trình diễn của mình mà nhóm mình vẫn có vẻ Bọn em luôn thế á. e dè quá vậy? Bọn em luôn thế. Luôn thế à? Giờ Gil mới hỏi bóng nè. Trong suốt là cái nhiệm vụ cấp bậc với lại nhiệm vụ K-pop em cũng gặp khá nhiều trong gai ha. Hôm nay và quay lại với lại sở trường của mình là hip hop. Thì hiện tại vừa rồi khi mà xem phần trình diễn của nhóm, em cảm thấy là nhóm nói chung và em nói riêng đã làm tốt chưa nào? Sau khi xem phần trình diễn của nhóm em thì em thấy tự hào vì chúng em mang được cái màu hip hop chất nhất cái chương trình này. Và nó cũng đem được cái năng lượng mà bọn em muốn. Và thứ hai là bọn em được, phải đúng là bọn em được dành hết sức đến cả từng âm nhạc bọn em cũng tự làm. Và em nghĩ là mọi người xem cũng có rất là hợp gu với rất nhiều người. Và và trong nhóm mình có bạn Nguyễn Trang nè. Mọi người cũng rất là muốn nghe được giọng em nói em nhiều hơn. Em có muốn gửi lời gì đến với các thành viên trong nhóm của mình không sau khi xem phần trình diễn vừa rồi? Em chỉ muốn nói là Soulfire là một niềm tự hào và mọi người dành tất cả những gì tốt nhất cho nhóm và cho nhau. Và cái sản phẩm này chính là cái minh chứng cho cái sự nỗ lực của Soulfire. Đúng như tên gọi của Soulfire, các em đã mang đến một phần trình diễn rất bùng nổ. Số điểm dành cho nhóm Soulfire đến từ giám khảo Diệp Lam Anh sẽ là Con mình 1 điểm, con mình 1 điểm. Còn là 90 điểm. Như vậy tổng điểm của nhóm Soulfire sẽ là 338 điểm. Với cách biệt chỉ 1 điểm so với nhóm FED. Ở trên mạng mọi người hay bảo Soulfire kiểu không đều ấy, nhưng mà thực sự là cái vòng này Soulfire làm rất là tốt về phần đồng đều và phần chi tiết. Có một điểm mình rất thích ở bài của Soulfire, đấy chính là mọi người có tạo hình chữ S. Và nó là một điểm nhấn, một đánh dấu cái tên của Soulfire rất là chất. Mình rất là thích tạo hình đấy. Là Diệp Lâm Anh rất là thích cái concept của Soulfire, là một cái showcase khi mà mình dàn dựng ra thì cái phần concept nó rất là quan trọng. Và đặc biệt là cái concept mà nó mang một cái thông điệp, một cái ý nghĩa tôn vinh cái người lính cứu hỏa, giống như là trong cái concept mà các bạn đang mong muốn thực hiện ở trong cái showcase này. Đó là một cái điểm mà Diệp Lâm Anh đánh giá rất cao. Về cái nhiệm vụ là siêu đội hình các bạn đang làm rất tốt nhá. Về đội hình này, thứ nhất là đội hình các bạn phong phú, di chuyển giữa các đội hình với nhau nó rất là sạch sẽ, gọn gàng và rất là thông minh luôn. Và nhiều cái đội hình thì từ đầu đến giờ là mình chưa có nhìn thấy. Ví dụ như là 2 cái đội hình tam giác mà các bạn chia khối ra ấy, thì là cái đội hình đấy Diệp Lâm Anh rất là thích này. Nó rất ngầu, nó rất hip hop, nó rất đặc trưng và nó rất là gọn gàng, sạch sẽ từ đầu tới cuối. 제가 아쉬운 부분은 평탄해서 너무 아쉬워요. 근데 장점은 무엇이냐면 밍아님을 또 많이 봤거든요. 거의 테크닉 용병 느낌으로. 그래서 밍아님한테도 되게 많은 박수를 쳐드리고 싶고, 그리고 리더분께서 일단 센터를 그래도 잘 잡으셨어요. 멋스러운 거를 비주얼도 되게 잘 잡고 들어가셔서 그 2점을 일단 칭찬해드리고 싶습니다. 의상, 뭐 노래, 그리고 뭐 도입부의 카리스마 이런 거가 너무 멋있었고 안무도 굉장히 탄탄하게 잘 구성을 했고 뭐 이렇게 끈을 활용한다던가 뭐 이런 것들을 시도를 많이 한 것 같아서 네, 잘 봤습니다. Thì tổng số điểm ban giám khảo của các bạn hiện tại đang đứng ở vị trí thứ 2. Ok chưa ạ? Sau đây mình thấy nhóm Soulfire có cái tinh thần rất là rụt rè nha. Bùng cháy lên tụi em. Đấy, phải thế chứ. Rồi anh Mỹ ơi, tính tới thời điểm bây giờ chúng ta đã biết được cái số điểm vừa rồi
thì tinh thần của nhóm mình như thế nào? Cái về màn trình diễn vừa rồi khi bọn em xem xong thì về tổng thể thì bọn em rất là ưng và quá trình luyện tập của mọi người cũng đã hết sức rồi. Và em nghĩ đây là một cái bài biểu diễn là bọn em hài lòng. Thật ra thì đây cũng chỉ mới là thứ hạng tạm thời, tính từ số điểm ban giám khảo thôi. Chúng ta cũng chưa biết chung cuộc là sẽ như thế nào. Mọi điều vẫn có thể xảy ra, cho nên hy vọng là các em sẽ luôn giữ vững tinh thần của mình nhé. Như vậy là chúng ta cũng đã biết được số điểm ban giám khảo dành cho nhiệm vụ siêu đội hình của cả 5 nhóm. Và bây giờ sẽ là thứ hạng của cả 5 nhóm. Hạng nhất là nhóm Oops với 383 điểm. Hạng 2 là Soulfire với 338 điểm. Hạng 3 là FED với 337 điểm. Hạng 4 là Hà Nội Is Girl với 326 điểm. Và cuối cùng, hạng thứ 5 thấp nhất là SS Warriors với 306 điểm. Đừng có run nữa, để yên một chỗ. Bây giờ, liệu mọi thứ có thay đổi hay không? Thứ hạng của các nhóm có thay đổi hay không? Chúng ta sẽ cùng đến với sự công bố điểm đến từ khán giả bình chọn dành cho 5 nhóm ạ. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đến với công bố kết quả chung cuộc của nhiệm vụ siêu đội hình. Ngay lúc này chắc chắn điều mà mọi người tò mò nhất sẽ là số điểm của khán giả bình chọn dành cho 5 nhóm. Và số lượng khán giả tham gia bình chọn tại buổi công chiếu kín có tổng cộng 664 phiếu bầu đến từ 332 khán giả. Và sau buổi công chiếu kín vừa rồi, tất cả các phiếu bầu đều hợp lệ. Tất cả quý vị khán giả đã xem qua 2 lượt phần trình diễn của 5 nhóm. Sau đó mỗi khán giả đã tiến hành bình chọn cho 2 nhóm mà họ cho rằng đã có phần thể hiện xuất sắc nhất. Rất là choáng ngợp ấy. Cái nhóm nhảy của mình rất đầu tư và không ngờ rằng là chương trình của mình tại Việt Nam mà có thể làm được những cái sân khấu nó đẹp như vậy. Mọi người đều có những cái tổ hợp rất là thu hút, với lại đội hình đẹp. Về các góc quay cũng rất là nổi bật nữa. 5 tiết mục thì em cảm thấy rất là vô cùng ấn tượng. Thì em rất là ấn tượng tất cả 5 tiết mục luôn, tại vì sự nỗ lực từ mọi người khiến chương trình trở nên hấp dẫn hơn. Và để mọi người hồi hộp hơn, 2 nhóm giữa hạng nhất và hạng 2 sẽ trực tiếp tiến vào vòng chung kết. Nhóm hạng 3 và hạng 4 về tổng điểm sẽ phải tham gia vào một trận đấu loại căng thẳng hơn bao giờ hết để có thể giành cơ hội cuối cùng bước vào đêm chung kết. Và nhóm đứng thứ 5 về tổng điểm rất tiếc sẽ không có cơ hội tham gia vòng đấu loại và buộc phải rời sàn đấu ngay lập tức. Wow. Bây giờ Vậy là không được xem battle luôn. ôi, Rất là bất ngờ. Mình nghĩ là ở vòng này thì sẽ phải loại 2 nhóm, thì có nghĩa là cơ hội của Úc sẽ càng bị thu nhỏ lại. kiểu cái này là một cái rất là sốc với tụi mình. Nếu mà là đó mình sẽ cảm thấy rất là tiếc, bởi vì mình không có được một cơ hội lần cuối được battle hay cũng như là thể hiện cho ban giám khảo cũng như là khán giả. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đến với công bố kết quả chung cuộc của nhiệm vụ siêu đội hình. Trước tiên, chúng ta sẽ công bố nhóm đứng hạng thứ 2 về tổng điểm trong nhiệm vụ siêu đội hình. Và đó cũng là nhóm đầu tiên sẽ tiến vào chung kết với thứ hạng an toàn. Với tổng điểm là 908 điểm, chênh lệch 42 điểm so với nhóm hạng thứ 3 chung cuộc. Và với khoảng cách 42 điểm, nhóm xếp hạng thứ 2 chung cuộc trong nhiệm vụ siêu đội hình đó chính là chị ơi, nên tính lại. Anh ơi, làm được rồi. Làm rồi. Ôi, em không bên tôi. Rất vui luôn. Nhóm mình được đứng hạng 2 trong các cái nhóm mà họ đã có kiểu kinh nghiệm biên đạo và dàn dựng lâu năm rồi, thì mình cảm thấy nó là một cái sự thành công, rất thành công của Soulfire. Mình đặc biệt cảm ơn đến tất cả những người không chỉ đã bầu phiếu cho Soulfire vòng này mà cả những vòng trước nữa, cả những cái bình luận tích cực của mọi người cho Soulfire trên mạng xã hội. Số phiếu của khán giả dành cho nhóm Soulfire là 179 phiếu, nhận được tổng 570 điểm tương ứng với hạng thứ 2. Đây sẽ là nhóm đầu tiên trong số nhóm
tiến thẳng vào đêm chung kết. Xin chúc mừng nhóm Soulfire. Đã có những giọt nước mắt rơi rồi. Anh Mỹ ơi, mình cầm tấm vé đầu tiên bước vào đêm chung kết. Cầm tấm vé trên tay, em bay đến nơi xa. Thực sự là em kiểu thổi vào rất nhẹ nhõm, bởi vì lúc chuẩn bị cho cái vòng loại là em gần như là bất lực, bởi vì em không làm thế nào để mọi người tập được với nhau. Em nghĩ là em đã bỏ cuộc luôn ngay trước cái ngày hôm nay rồi. Cái kết quả của hôm nay thì em muốn dành cho tất cả những thành viên nhóm em. Với tấm vé đầu tiên này cũng sẽ là động lực và tinh thần để giúp em có thể quyết tâm nhiều hơn nữa, thể hiện bản thân mình nhiều hơn nữa và bùng cháy hơn nữa ở đêm chung kết. Nhé nhóm Soulfire. Yes. Chúc mừng nhóm Soulfire một lần nữa. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đến với công bố vị trí đứng đầu trong nhiệm vụ siêu đội hình với tổng điểm cao nhất trong 5 nhóm. Một nhóm có thể hiên ngang bước thẳng vào đêm chung kết. Bảng điểm ban giám khảo chấm Oops School đã đạt vị trí đầu tiên. Bọn mình khá là tự tin. Chắc mọi người sẽ thích bài Mega Cool của bọn mình. Trộm vía là FPD được rất là nhiều khán giả yêu thích. Mình nghĩ là cũng sẽ được khán giả bình chọn sẽ khá là nhiều. Em đoán nhóm em sẽ được hạng nhất. Và đội giành vị trí đầu tiên với tổng điểm là 937 điểm sẽ là FPD. Không có phép màu nào ở đây hết. Thôi khởi động thôi, khởi động thôi. Khởi động thôi. Cảm ơn lục bàn con. Cảm ơn lục bàn con. Cảm ơn lục bàn con. Các bạn ơi, cảm ơn lục bàn con. Của em đã là vỡ hòa. Rất là nhiều năm rồi em phải có cảm xúc nó mãnh liệt đến như thế. Không chỉ là được vào chung kết mà lại còn đứng hạng nhất nữa. Không hiểu là đây là thật hay là mơ nữa. Nhờ những cái phiếu bình chọn của các bạn mà mình có thể lội ngược dòng, có một vé vào thẳng chung kết, nên là lúc đó thực sự mình rất là vui. Khi mà các bạn làm để cho những người xem họ cảm thấy thú vị thì đó cũng là điều quan trọng. Những cái bạn khán giả trẻ, những cái bạn bình thường khi mà họ xem mà họ cảm thấy thích và họ bình chọn thì nó cũng là xứng đáng. Chúc mừng nhóm FPD. Sự nỗ lực của mình đã được có một kết quả rất là tuyệt vời. Đầu tiên là em muốn cảm ơn Nam Một Mình đã cố gắng. Như lúc nãy em nói là em rất là biết ơn 50 con người. Cảm ơn tất cả những người đã giúp đỡ bọn em để hoàn thiện lên cái tiết mục này, và cảm ơn chương trình và cảm ơn tất cả những khán giả đã bình chọn cho bọn em ạ. Xin chúc mừng nhóm FPD. Tụi em là một cái nhóm thể hiện được một cái sức mạnh của mình và cái sự đoàn kết của nhóm từ đầu tới chương trình bây giờ rất tốt. Thanh Tú ơi, như thấy em là người đã rơi nước mắt đầu tiên trong nhóm khi mà biết được kết quả. Khi mà biết được cái số điểm của ban giám khảo với nhóm em thì em cũng có một chút lo lắng. Không phải một chút đâu mà rất lo lắng. Nên là em đặt hy vọng rất nhiều vào cái số điểm mà khán giả dành cho bọn em. Và em muốn gửi một cái lời cảm ơn và yêu thương sâu sắc nhất với Lồng Bàn Con. Vì em biết là các bạn ý đã rất cố gắng để cùng bọn em có được cái số điểm này. Nên là em rất là biết ơn những cái người bình chọn cho nhóm em và các bạn ý ạ. Cảm ơn ạ. Yeah, cảm ơn Thanh Tú. Và một lần nữa chúc mừng nhóm FPD nhé. Cố gắng lên nhé. Hàng xóm. Như vậy là nhóm FAD và Soulfire sẽ là hai nhóm chắc chắn tiến vào vòng chung kết của Nữ hoàng vũ đạo đường phố. Và ngay bây giờ, Gil xin được phép công bố kết quả điểm số của ba nhóm đang đối diện trực tiếp với nguy cơ bị loại khỏi chương trình. Và cùng với số điểm từ ban giám khảo đã được công bố vừa rồi, nhóm Oops với số điểm là 383 điểm đang được xếp hạng nhất. Nhóm SS Warriors với số điểm 306 điểm đang được xếp hạng thứ 5. Nhóm Hà Nội X-Girl với số điểm là 326 điểm đang xếp hạng 4. Và nhóm đứng ở vị trí thứ 4
trong nhiệm vụ siêu đội hình lần này. Đó chính là nhóm Số phiếu của khán giả dành cho nhóm Oops là 64 phiếu. Như vậy nhóm Oops sẽ nhận được 480 điểm. Mọi người đã có tổng điểm là 863 điểm, đứng ở vị trí thứ tư. Cũng là nhóm đầu tiên bước vào vòng đấu loại. Đến bảng điểm final, điểm cuối cùng thì hơi tiếc một chút là mặc dù bọn mình được ban giám khảo đánh giá rất cao, nhưng mà điểm của khán giả chấm thì lại là thấp nhất. Thì có thể là trước đấy bọn mình đã có những cái thể hiện chưa được tốt, khiến cho khán giả đang chưa đánh giá cao và chưa gọi là chưa hóng chờ những cái màn trình diễn của mình. Bọn em vẫn sẵn sàng đấy ạ, bọn em sẵn sàng rồi đấy ạ. Trước khi thể hiện tinh thần của nhóm thì em cũng xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả những vũ công đã hỗ trợ cho bọn em trong bài nhiệm vụ siêu đội hình lần này để có được cái số điểm cao nhất của ban giám khảo, và cảm ơn tất cả những khán giả đã vote cho bọn em. Và chúng mình cũng đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng cho cái trận đấu battle ngày hôm nay rồi, nên là cố gắng thể hiện tốt nhất nha. Yeah, một tinh thần rất là sẵn sàng đến từ nhóm Oops. Hiện tại có vẻ là hai nhóm trưởng của Hà Nội X Girl và SS Warriors là những người lo lắng nhất ngay lúc này. Chắc là mọi người cũng có sự muốn nhắn nhủ tới các thành viên của mình. Như cái mục tiêu ban đầu mà tụi mình rủ nhau thi cuộc thi này là đem được cái màu hip hop chất vào trong chương trình này. Thì qua nhiều vòng thi thì thấy tụi mình cũng cố gắng hết sức rồi, và mình cũng tự hào mọi người là đã vượt qua được giới hạn bản thân ở trong nhiều khoảng cách. Khi mà còn hai nhóm như thế này thì bọn em nói chung là nhiều cảm xúc nó hỗn loạn lắm ạ. Thì thật sự là bọn em bước đến tới cái vòng này rồi thì không thể nào mà kể công đến tất cả những chị em đã cùng nhau chia sẻ và cùng nhau hỗ trợ nhau để đi đến tận đến con đường như bây giờ. Và cái bài thi Mega Cool vừa rồi của chúng em cũng chính là cái mở đầu cho nhiều những cái tiếp theo nó còn to hơn nữa của bọn em. Vậy nên là cho dù kết quả hôm nay có ra sao thì chắc chắn là bọn em vẫn sẽ còn phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai. Mạnh mẽ mà sao khó. Nhưng mà bọn em cũng đã có một cái khoảng thời gian đáng nhớ trong cái sự nghiệp đi nhảy của bọn em. Cảm ơn sự chia sẻ của hai trưởng nhóm. Vậy thì bây giờ sẽ là lúc công bố nhóm ở vị trí xếp hạng thứ 3. Nhóm sẽ đối đầu trực tiếp với nhóm Oops để giành lấy cơ hội bước vào đêm chung kết. Ôi trời đất ơi. Thôi anh đối vô đi. Chọn bắt vào đi. Và ngay tại khoảnh khắc đó, chúng ta cũng sẽ biết nhóm đứng vị trí thứ 5 và rời khỏi cuộc thi là nhóm nào. Nhóm xếp hạng tại vị trí thứ 5 trong nhiệm vụ siêu đội hình và sẽ phải nói lời chia tay với chương trình ngày hôm nay chính là và đó là nhóm SS Warriors. Theo đó, nhóm đứng vị trí số 3 sẽ là nhóm Hà Nội X Girls. Và số phiếu của khán giả dành cho nhóm SS Warriors sẽ là 78 phiếu. Như vậy, SS Warriors sẽ nhận được 510 điểm, tương ứng với hạng thứ 4 trong điểm khán giả. Và số phiếu của khán giả dành cho nhóm Hà Nội X Girls là 102 phiếu. Và Hà Nội X Girls nhận được 540 điểm, tương ứng với hạng thứ 3 trong tổng điểm của khán giả. Và chúng ta cũng đã có kết quả cuối cùng của nhiệm vụ siêu đội hình ngày hôm nay. Hạng nhất FED với số điểm là 937 điểm. Hạng 2 Soulfire với 908 điểm. Hạng 3 Hà Nội X Girls với 866 điểm. Hạng 4 Oops với 863 điểm. Và hạng thứ 5 SS Warriors với 816 điểm.
Và rất đáng tiếc, bây giờ sẽ là lúc phải nói lời chia tay với nhóm SS Warriors. Và trước khi chia tay với chương trình thì có thể lắng nghe được cảm xúc của tụi em. Em chỉ muốn nói là em cảm ơn tất cả các chị em trong nhóm. Dù có rất là khoảng thời gian tụi mình không có hòa hợp được với nhau, và cũng có những khoảnh khắc tụi mình rất là hạnh phúc khi mà tụi mình cùng nhau teamwork. Thì tụi mình tới được tới đây thì em cảm thấy là tụi mình đã quá giỏi rồi, tụi mình đã quá sức rồi. Dù kết quả tụi mình dừng lại ở đây, nhưng mà chắc chắn là chị em mình sẽ còn tiến hơn nữa ở bên ngoài. Em tin chắc là như vậy, và em rất là hạnh phúc khi mà em được đồng hành cùng tất cả mọi người. Trong suốt cái hành trình đi nhảy của em từ hồi đó đến giờ, em chưa thấy cái hành trình nào đẹp như khoảng thời gian này. Em có thấy rất là biết ơn những con người ở đây, 5 con người này đã giúp đỡ và đi cùng với nhau. Và có nhiều người hỏi là SS Warrior sau chương trình này có còn là mục tiêu nữa không? Thì em tin là cái sự kết thúc này nó là cái sự khởi đầu. Xin được phép shout out một lần nữa cho 4 con người đã ở bên cạnh mình và cho mình học hỏi được rất là nhiều điều. Cũng không có trách gì ai á, chỉ là kiểu đang phân tích là mình nên cố gắng thiệt thôi. nha, tôi mà trả thù được cho bà tôi trả thù liền luôn á, thiệt luôn á. Không có gì hết trơn á, thắng thua là chuyện bình thường đúng không? Thì mình nghĩ là cái mà mình lời nhất sau khi chương trình này là những cái người chị em của mình. Thì để mà nói là em bước đến chương trình này, em rất là vinh hạnh khi được mang thể loại popping đến với chương trình này. Đó là cái mục tiêu lớn nhất của em. Và mục tiêu thứ hai là em được hoạt động trong một cái team mà mình không bao giờ bị cảm thấy bỏ ở đằng sau hết. Em hoạt động với chị em, cho dù như thế nào đi chăng nữa thì mọi người cũng rất là shout out cho em. Mọi người vẫn rất respect những gì em làm. Em rất là vui khi mà em ở trong chương trình này, ở trong SS Warrior, và em được gặp những con người rất là tài giỏi ở đây. Em chào mọi người. Em xin cảm ơn tất cả những người đã luôn ủng hộ tụi em, là trực tiếp, gián tiếp, những cái bạn mà fan đó, mình hay gọi là quạt đó. Thì sau chương trình này mình cũng có những bạn fan mà muốn xem tụi mình nhảy, dù chỉ là bể đồ. Mình đi ơi. Sau khi coi Mega Cruise xong thì mình thấy tự hào tất cả mọi người. Thì mình hy vọng là chung kết mọi người phải làm ghê hơn nữa, để cho người ta thấy Việt Nam mình rất là hay. Mình coi xong mình tự hào mọi người lắm. Mình nghĩ là từ nãy giờ mình cũng không có buồn vì mình thua nhiều á. Nhưng mà để nghĩ về mọi người thì mình vẫn nghĩ là mình xin lỗi mọi người nhiều quá, tại vì không thể đưa mọi người tới chung kết. Cảm ơn mọi người đã xuất hiện trong cái hành trình này của em. Đặc biệt là cảm ơn chị Quân. Chị Quân lúc nào cũng quan sát mình, lúc nào cũng boost up tinh thần mình, lúc nào cũng thấy mình hơi lơ là lạc lối cái là chị Quân kéo mình về. Và dù có gì xảy ra chị cũng không hề bỏ rơi tất cả. Không phải người lead nào cũng có thể làm được việc đó. Hy vọng là trong cuộc sống sắp tới của tụi mình lâu dài á, tụi mình vẫn sẽ có nhau như những người chị em. Em chỉ muốn nói là em yêu nhảy, em yêu tất cả các vũ công ở đây. Em yêu tất cả anh chị ekip đã thực hiện cái chương trình đối với em nó rất ý nghĩa. Là vì lần đầu tiên mẹ em mở tivi lên để xem em nhảy,
Điều đó nó rất ý nghĩa với em. Chúc tất cả mọi người ở đây đều sẽ thành công trên con đường sự nghiệp và mang cái ngành vũ công này đi lên một tầm cao mới. Em chỉ muốn nói vậy thôi. Cảm ơn mọi người. Và đó là tinh thần của nhóm SS Warriors. Luôn là những cái năng lượng rất là mạnh mẽ, năng lượng của những chiến binh. Và thay mặt chương trình, Gil cũng muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả tụi em. Tụi em là những mảnh ghép không thể thiếu của chương trình Nữ Hoàng Vũ Đạo Đường Phố. Một lần nữa, cảm ơn nhóm SS Warriors rất nhiều. Bây giờ thì xin chào nhóm SS Warriors. Cảm ơn Gil. Làm tốt rồi, tụi em rất là giỏi. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Cái mặt đang truyền sốc. Ôi, không ngờ luôn, không ngờ. Sốc. Chị cố lên. Sốc. Không sao hết, không sao hết. Em tin mọi người sẽ đi xa hơn nữa và sẽ tỏa sáng hơn nữa trong những cái trận đấu battle. I love you Mai Thanh Quân. Cố lên, chúng ta sẽ còn gặp gỡ nhau ở nhiều trận đấu hơn nữa. Xin chào mọi người, tụi mình là SS Warrior. SS Warrior cũng là những cái thành viên từ những cái nhóm khác tới, nhưng mà tụi mình có chung một cái nền tảng, đó là hip hop. Đối với mình thì cái điều đó ý nghĩa hơn bao giờ hết. Cùng nhau trải qua rất là nhiều khoảnh khắc, mình thật sự rất là quý cái tình cảm này. Một nhịp, hai nhịp cũng là một cái cơ hội. Thì mình rất vui là ban giám khảo thấy được đó. Đã cùng nhau đi được tới đây rồi thì nguyên cái hành trình này về sau thì cũng không thể nào thiếu nhau. Một lần nữa rất là biết ơn vì mọi người đã xuất hiện trong hành trình này của mình. Mọi người hôm nay làm gì nhỉ? Xem Mega Crew. Nhưng mà hơi lâu ấy, đợi hơi lâu ấy nên là mọi người uống thử cái này. Mày đỡ thử trước đi. Chị em thử à? Chị chết sau. Ôi. Cống thử trước rồi. Ủa thơm thế? Thơm cực. Ngon. Giống sữa chua. Mình cùng uống cái này để cho đẹp da lên hình cho xinh gái mọi người nhá. Và các nữ vũ công của chúng ta ơi, hãy lấy lại tinh thần nào. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng bước vào trận đấu loại trực tiếp Hà Nội X-Girl và Oops và Hà Nội X-Girl. Liệu tối nay số phận của hai nhóm sẽ như thế nào? Và đây sẽ là trận đấu loại quyết định nhóm cuối cùng được tiến vào đêm chung kết của Nữ Hoàng Vũ Đạo Đường Phố. Trước khi chính thức bắt đầu vào trận đấu, chúng ta hãy cùng chào đón hai vị giám khảo của chương trình. Xin được giới thiệu giám khảo Haribon. Và xin được giới thiệu giám khảo Diệp Lam Anh. Và tiếp theo ngay sau đây thì chúng ta sẽ chào đón những vị giám khảo đặc biệt sẽ cùng xuất hiện và cầm cân nảy mực ở trong trận đấu này. Một vị giám khảo sẽ hỗ trợ để thay thế cho giám khảo Wu-Tae. Và đó chính là vũ công tài năng thể loại Crumb, tỏa sáng với chiến thắng vang dội tại các cuộc thi quốc tế. Xin mời
Bùng nổ rồi. Xin mời hai vị giám khảo cho chúng ta ngồi xuống ạ. Xin mời Nux hãy gửi lời chào đến nữ hoàng vũ đạo đường phố nha. Ok. 안녕하세요. 저 스매파 1에서 무대를 찢은 넉스라고 합니다. 반갑습니다. Thank you, 감사합니다. Và bây giờ thì chắc là phải để mời Nux lên vị trí ngồi của mình, ngồi nghỉ ngơi một chút và sau đấy sẽ giao lưu với mọi người nhiều hơn nha. Xin mời ạ. Yeah. Thực ra em rất thích anh ý. Mà em lại rất hâm mộ Pram King ở cái phần Streetman, tại vì là họ nhảy crumb rất là hay. Nên là hôm nay biết được anh ý đến thì em kiểu Không tin vào mắt mình, không tin vào mắt mình. Món quà của nữ hoàng vũ đạo đường phố mang đến cho mọi người bớt căng thẳng hơn trước khi bước vào trận đấu. Ok không ạ? Căng thẳng hơn ạ. Căng thẳng Fever. hơn. Căng thẳng hơn. À. Căng thẳng quá. Nóng. Fever hết rồi. Và dĩ nhiên sẽ có một vị khách mời đặc biệt nữa để xuất hiện và cùng chấm điểm cho trận đấu loại ngày hôm nay. Đây là một vũ công dày dặn kinh nghiệm đối kháng với hơn 500 lần thi đấu. Nữ hoàng Waking số 1 hiện tại được vũ công toàn thế giới công nhận. Xin được giới thiệu giám khảo đặc biệt Waxy. Welcome. Chào mừng Waxy đã đến với nữ hoàng vũ đạo đường phố và xin mời Waxy gửi lời chào ạ. Who is the queen? Mannequin. Waxy입니다. 반갑습니다. Chị Waxy thì chắc là Wacker nổi tiếng mà ai cũng biết rồi. Và khi mà mình đi các giải đấu cũng như là workshop thì cái tên tuổi của chị Waxy nó là luôn luôn là số 1 luôn á. Không ngờ là hôm nay lại có thể gặp được những dancer tuyệt vời đấy ở đây với vai trò là ban giám khảo. Rất là vui. Và bây giờ coi như mọi người đã thấy chúng ta đã chào đón một lần nữa 4 vị giám khảo đặc biệt của ngày hôm nay à. Đây sẽ là những người cầm cân nảy mực để chấm điểm cho trận đấu loại này. Waxy, bạn có thể chia sẻ ngày hôm nay bạn sẽ có tiêu chí như thế nào để đánh giá trận đấu loại ngày hôm nay không ạ? 네, 저는 진짜 냉정하게 그 순간만 보고 그 사람이 얼마나 노래에 심취해서 정확한 타이밍에 정확한 느낌을 저지들에게 어필하느냐에 따라 결정이 날 것 같습니다. 틀리지 않기를 기원하면서 바라보겠습니다. Thank you Waxy. Xin mời chị và giám khảo Harry Won sẽ chia sẻ trước ạ. Thật ra bản thân Harry thì đang thật sự là quá là hồi hộp cho các bạn. Trước đây Harry cũng chưa kiến được là các bạn phải trải qua những cái như thế nào. Và Harry cũng cảm thấy là tất cả mọi người ai cũng nỗ lực hết cỡ luôn, hết sức luôn. Cho nên Harry mong muốn là
các bạn bùng cháy tại chỗ này. Bùng cháy và bước ra khỏi vòng an toàn của mình một chút đúng không ạ? Bởi vì đây là cái lúc mà chúng ta đã tranh tấm vé cuối cùng để bước vào đêm chung kết rồi. Đây là sẽ một trận đấu rất là quan trọng. Cảm ơn giám khảo Harry Won. Còn giám khảo Diệp Lâm Anh thì sao ạ? Diệp Lâm Anh ngày hôm nay ngồi ở đây nhìn thấy chúng ta ở đây còn 4 crew. Chắc chắn một cái điều rằng là các em đã có những kỷ niệm với nhau. Cả một cái hành trình nó cũng không quá dài, nhưng mà chúng ta tập luyện chung này, những giọt mồ hôi, những giọt nước mắt, chắc chắn là rất nhiều cảm xúc sẽ đọng lại sau này khi bọn em nghĩ về quãng thời gian này. Nó là một quãng thời gian cực kỳ đẹp. Và bây giờ sẽ là hai nhóm phải tranh tấm vé để vào vòng chung kết. Thì Lâm Anh mong là các em không còn gì để mất nữa. Bây giờ mình phải là chính mình này. Hy vọng là chúng ta sẽ có một đêm chung kết bùng cháy cùng với nhau. Những lời gửi gắm và những lời động viên đến từ giám khảo Diệp Lâm Anh ạ. Cảm ơn tất cả 4 vị giám khảo của chúng ta rất là nhiều. Và ngay bây giờ, tại Nữ Hoàng Vũ đạo đường phố, ai sẽ ra về và ai sẽ được bước tiếp vào đêm chung kết? Trận đấu loại cuối cùng quyết định vận mệnh của hai nhóm Hà Nội X-Girl và Oops. Xin được phép bắt đầu. Bọn mình đã chuẩn bị rất là kỹ càng để bọn mình lên đấu. Không phải là thử thách quá lớn đối với team mình. Không sợ cái gì à? Chiến luôn đi chị em ơi, em máu lắm rồi. Không sao, bọn mình luôn sẵn sàng. Nhóm thua sẽ phải rời khỏi sàn đấu của Nữ Hoàng Vũ đạo đường phố ngay lập tức. Là mình vẫn rất tự tin. Không phải là thử thách quá lớn đối với team mình. Đây là trận đấu cuối cùng của chúng mình rồi. 1 phút lơ là thôi, mình sẽ không còn vòng sau để thể hiện nữa. Nên đây chính là cơ hội cuối cùng của Úc rồi. Mình đã gần như là cực tất cả của mình vào trận đấu đó. Bọn mình chắc chắn sẽ lấy được cái tấm vé vào chung kết. 3, 2, 1, card open.